Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Dr. Trần Hiệu. Và hôm nay chúng ta sẽ bước sang một cái bài học mới, ung thư dạ dày. Đây là một bài rất quan trọng, không chỉ dành cho các đối tượng đại học mà sau đại học các bạn cũng phải chú ý, bởi vì đây là kiến thức rất cơ bản, là nền tảng cho các trình độ tiếp theo. Học xong bài này các bạn sẽ biết cái cách thứ nhất, làm thế nào viết một cái chẩn đoán ung thư dạ dày cho đúng, cho đầy đủ. Cái mục tiêu thứ hai là biết cái cách biện luận chẩn đoán ung thư dạ dày. Và mục tiêu thứ ba là nắm được cái quy trình điều trị cho ung thư dạ dày. Cái mục tiêu đầu tiên là chúng ta sẽ học cái cách viết một cái chẩn đoán ung thư dạ dày cho nó đúng như nào. Về cái cách viết chung cho ung thư, tôi đã hướng dẫn trong bài ung thư đại cương rồi. Các bạn nếu chưa nhớ thì vui lòng xem lại cái bài ung thư đại cương. Cụ thể cho dạ dày thì tôi sẽ viết như sau. Ung thư biểu mô tuyến kém biệt hóa của 1/3 dưới gạch ngang bờ cong nhỏ, giai đoạn CT3N2M0. Dừng tới đây là chúng ta đã có chẩn đoán lâm sàng nhé, chữ C là lâm sàng. Đã cắt phần dưới dạ dày và vét hạch D2 ngày thứ bao nhiêu đó. Thế thì đây là cái chẩn đoán đầy đủ sau mổ của một bệnh nhân. Ở đây tôi tập trung trọng tâm vào cái phần chẩn đoán vị trí. Theo Hiệp hội Ung thư Nhật Bản update mới nhất thì người ta hướng dẫn đó là chẩn đoán theo hai cái chiều. Chiều thứ nhất là chiều trên dưới hay là chiều dọc. Thì chia bờ cong nhỏ ra làm 3 phần bằng nhau, bờ cong lớn 3 phần bằng nhau và nối lại. Nếu ung thư dạ dày ở phần nào nhiều hơn thì ghi phần đó trước. Ví dụ ở phần dưới thì ghi là ở phần dưới. Ví dụ ở cả hai phần dưới và giữa mà phần dưới nhiều hơn thì ghi phần dưới trước là 2/3 dưới và giữa. Nếu phần giữa nhiều hơn thì ghi giữa trước. Ở phần chu vi nha, các bạn chú ý cho tôi là người ta sẽ chia cái chu vi của dạ dày ra 4 phần bằng nhau. Mặt trước, mặt sau, bờ cong nhỏ, bờ cong lớn, chứ không phải hai cái đường cong bờ cong nhỏ, bờ cong lớn như các bạn vẫn tưởng tượng trong cái vẽ giải phẫu đâu. Đây là 4 phần bằng nhau, nhớ là như vậy. Thế thì chia như vậy giúp cho chúng ta định hướng cái mức cắt dạ dày và cái mức độ vét hạch nó mới đầy đủ, nó mới chính xác được. Thế rồi hướng dẫn người ta cũng nói luôn về mặt truyền thống, không chỉ ở Việt Nam mà cả ở Nhật Bản thì xưa nay theo thói quen thì người ta vẫn ghi là ung thư dạ dày ở thân vị, ung thư ở bờ cong nhỏ. Một cách đơn thuần như thế thì chúng ta không biết chiếm bao nhiêu phần của thân vị, chiếm bao nhiêu phần của chu vi theo chiều dọc, theo chu vi theo chiều ngang là không biết bao nhiêu phần. Do đó một cái cách viết như thế này thì chỉ mang một tính chất sinh lý học và các vị nội soi thì hay dùng thôi. Còn các bạn là phẫu thuật viên thì nên ghi theo cái kiểu như thế này cho tôi nha. Rồi sang cái mục tiêu thứ hai là cái cách biện luận chẩn đoán ung thư dạ dày như thế nào. Một cái cách biện luận chung là tôi đã hướng trong phần bài ung thư đại cương rồi. Các bạn vui lòng xem lại, gồm có 3 cái phần. Thứ nhất là lâm sàng, cận lâm sàng và yếu tố nguy cơ. Nhớ cho tôi là ung thư các bạn phải đưa cái yếu tố nguy cơ vào nha. Thế bước vào biện luận cho chẩn đoán ung thư dạ dày thì trước nhất chúng ta nói về lâm sàng. Ở đây tôi sẽ trình bày theo hai cái kiểu mà lâm sàng rất hay gặp, rất hay gặp. Thứ nhất là bệnh nhân đến với chúng ta với những triệu chứng điển hình của ung thư dạ dày. Cái dạng thứ hai là không điển hình. Thế điển hình là thế nào? Tức là triệu chứng của ung thư có, triệu chứng tại dạ dày cũng có. Thế bằng hai cái chữ là bằng chữ ung thư và chữ dạ dày đều điển hình cả. Thế triệu chứng thứ nhất là đau bụng nha. Đau bụng của ung thư dạ dày đó là đau bụng vùng thượng vị, đau âm ỉ, đau kéo dài từ ngày này qua ngày khác. Đau gì nữa? Đau mất tính chu kỳ nhá. Nếu bệnh nhân có tiền sử loét thì khi loét dạ dày thì thường mô tả là có tính chu kỳ. Đấy, theo mùa, theo ngày. Đấy. Nhưng bây giờ mất đi cái tính chu kỳ đó, đau liên tục từ ngày này qua ngày khác. Và gì?
và không đáp ứng với thuốc điều trị loét thông thường nữa. Bệnh nhân thường nói với tôi là đi khám ngày xưa thì uống thuốc dạ dày thì đỡ, nhưng bây giờ không còn đỡ nữa. Thế tiếp theo là triệu chứng nôn, cũng tương tự như vậy nhá. Nếu như bình thường một cái người bị loét dạ dày thông thường người ta nôn như thế nào? Thường đấy những cái đợt tiến triển thì người ta sẽ nôn lên, sau đó uống thuốc dạ dày thì lại giảm xuống, bệnh nhân đã không còn buồn nôn nữa, giảm nôn và hết nôn. Nhưng bây giờ gì? Cảm giác buồn nôn kéo dài từ ngày này qua ngày khác, uống thuốc điều trị loét vào thì không giảm. Rồi đến khi mà cái triệu chứng giai đoạn muộn đi, đã có hẹp môn vị thì về mặt kinh điển, về mặt y văn và các thầy ngày xưa hay dạy đó là nôn xa sau bữa ăn. Nhưng trong quá trình lâm sàng thì tôi thấy là bệnh nhân không còn nôn xa sau bữa ăn nữa, nó đã thay đổi rồi. Như nào? Bệnh nhân đến với tôi, người ta kể gì? Khi khó chịu, buồn nôn là người ta móc họng ra, người ta nôn ngay, người ta thấy dễ chịu ngay. Đấy. Hoặc là khi người ta thấy khó chịu khi bệnh nhân người ta ăn vào thì người ta dừng, người ta không ăn nữa. Mỗi bữa người ta ăn một vài thìa và người ta dừng lại. Thế rồi gì? Đến cái bữa cuối cùng người ta ăn một vài thìa vào thì người ta không chịu được nữa và người ta nôn ngay trong bữa ăn. Như thế không còn nôn xa sau bữa ăn nữa. Triệu chứng tiếp theo là triệu chứng no sớm. Chúng ta đã biết những cái người nông dân, đặc biệt ở Việt Nam thì người ta phải đi làm đồng. Những công việc đồng áng đòi hỏi cái bữa sáng của người ta phải ăn rất nhiều. Thì hồi ngày xưa người ta chưa bị ung thư thì người ta ăn 4-5 bát. Nhưng đến cái giai đoạn khi đã phát triển cái triệu chứng ung thư rồi thì người ta ăn xong 1 bát, thậm chí là nửa bát, và dần dần tăng dần lên một vài thìa, người ta đã thấy no rồi. Tiếp theo là triệu chứng sờ thấy khối u nhá. Đã sờ thấy khối u thì vùng thượng vị thì rất thường là giai đoạn muộn rồi. Có thể bệnh nhân tự sờ thấy, hoặc có thể đến với chúng ta khám thấy khối u, mà đã khám thấy khối u vùng thượng vị thì hầu như là giai đoạn muộn rồi. Tiếp theo là cái hạch thượng đòn nhá. Cái hạch thượng đòn bên trái là thường gặp trong di căn của ung thư dạ dày. Ở đây tôi viết hai cái tên là hạch Virchow và Trazier. Thế ở Virchow là cái ông là ở châu Âu, hay còn ông Trazier là ông ở người Pháp. Thế thì Ivan nói là cái ông Virchow là cái ông phát hiện đầu tiên, nhưng ông chưa có viết ra rõ ràng là của dạ dày, và cũng chưa có public lên cho toàn thế giới người ta biết. Sau đó cái ông Trazier này thì ông sinh sau đẻ muộn hơn, ông phát hiện muộn hơn, nhưng ông lại nói rõ ra là của dạ dày luôn, và ông public lên luôn. Đó. Nên hiện tại bây giờ vẫn có hai cái hệ thống, là hệ thống ở châu Âu thì người ta vẫn nói là ông Virchow, còn riêng ở Pháp thì người ta là Trazier. Đó. Thế rồi, điển hình cái gì nữa? Điển hình bằng cái triệu chứng ung thư thể hiện rõ. Đó là gì? Đó là gầy sút cân. Đó là gì nữa? Đó là triệu chứng của thiếu máu. Đó là triệu chứng của mệt mỏi, chán ăn. Hoặc là bệnh nhân đến với chúng ta bởi những cái triệu chứng của biến chứng. Ví dụ như là xuất huyết tiêu hóa, nôn ra máu, ỉa phân đen. Triệu chứng của viêm phúc mạc, thủng khối u. Triệu chứng của hẹp môn vị. Ở đây các bạn nhìn thấy tôi đã đề một cái hình đây, người ta gọi là hình bụng lõm lòng thuyền. Bây giờ chúng ta đi lâm sàng chúng ta rất ít gặp những cái trường hợp như thế này. Thế bụng lõm lòng thuyền là như nào? Các bạn nhìn đây, đây là cái mui, nó cao lên tương ứng với vùng thượng vị là nó căng trướng, nó ứ động. Còn cái đây là cái lòng thuyền, tương ứng với vùng dưới là nó lép kẹp. Đây mới gọi là hình ảnh bụng lõm lòng thuyền, chứ không phải ở những cái bệnh nhân già gầy tông teo như thế này mà các bạn nhìn thấy bụng lõm như thế này thì không gọi là lõm lòng thuyền nha. Chú ý như tôi như vậy. Thế thì chúng ta sẽ bước vào cái triệu chứng không điển hình. Không điển hình tức là gì? Hoặc là có triệu chứng của dạ dày, hoặc là triệu chứng của ung thư không thể hiện điển hình ở dạ dày, hoặc là cũng chả có triệu chứng của ung thư, cũng chả có triệu chứng dạ dày. Có nghĩa là thế nào? Có thể bệnh nhân không đau, hoặc đau rất ít, đau thoáng qua. Có thể bệnh nhân không nôn, có thể bệnh nhân chả chán ăn gì, cũng có thể bệnh nhân không sút cân vẫn tăng cân, cũng chả có thiếu máu. Thế thì có thể gặp ở bệnh nhân ở giai đoạn sớm. Đấy, hoặc là những cái bệnh nhân
thể hiện bởi cái triệu chứng di căn đến các cơ quan khác. Lấy ví dụ là cái khối u Krukenberg là một cái ung thư của đường tiêu hóa mà điển hình là ở dạ dày di căn tới buồng trứng và thể hiện trên lâm sàng bởi ung thư ở buồng trứng. Bởi vì lâm sàng rất đa dạng như thế nên các bạn làm ơn khi đi lâm sàng hãy chịu khó tích lũy kiến thức nhá, sẽ không còn cách nào khác đâu. Sang phần tiếp theo là chúng ta sẽ nói về các triệu chứng cận lâm sàng. Thế triệu chứng cận lâm sàng đầu tiên và đầu tay chúng ta mới nghĩ tới đó là nội soi dạ dày, thực quản dạ dày nha. Bằng cái nội soi thực quản dạ dày có thể giúp chúng ta định hướng được đó là vị trí của khối u, cái dạng u nhá, u thể loét, thể sùi loét, thể thâm nhiễm, vân vân. Thế khi nào nội soi dạ dày tôi sẽ nói kỹ sau, nhưng trong cái bài này tôi sẽ nói chung nhất. Thế rồi từ cái nội soi dạ dày này chúng ta sẽ phải lấy được cái sinh thiết để chúng ta làm mô bệnh học, trả lời chúng ta rõ được cái tuyếp tế bào là ung thư tiêu biểu mô tế bào tuyến hay là tế bào nhẫn. Thế là chúng ta xét nghiệm máu để làm marker ung thư. Thế điển hình cho dạ dày mà y văn người ta nói là marker 72.4, nhưng thực hành lâm sàng thì chúng thấy là gì? 72.4 tăng, rất ít các ca có thể tăng 72.4. Và hầu như chúng ta thấy thường là CEA và CA 19.9 tăng. Thế rồi, ở các cơ sở hiện đại nhá, thì người ta đã có MSCT, mà tôi khuyên các bạn nếu là ung thư dạ dày các bạn cho bệnh nhân chụp CT ít nhất là 64 dãy và có thuốc cản quang. Và trước khi chụp nhớ cho bệnh nhân uống nước dùm tôi, làm ơn hãy nhớ cho tôi những cái điều như thế. Còn không chụp phim CT không có thuốc cản quang và không cho bệnh nhân uống nước thì đừng chụp nhá. Chẩn đoán ung thư dạ dày như thế là không chính xác đâu. Thế giờ ở các cơ sở hiện đại hơn nữa thì người ta có siêu âm nội soi, người ta đánh giá chính xác cái lớp xâm lấn tới đâu. Và cơ sở hiện đại hơn nữa thì có PET-CT để chẩn đoán di căn toàn thân như thế nào. Thế giờ có một cái phim mà hiện tại các bạn cũng dần trở nên quên lãng, tuy như vậy nhưng mà cũng có giá trị trong những trường hợp nhất định. Lấy ví dụ đây là cái phim người ta gọi là phim X-quang cản quang thực quản dạ dày nhá. Thế thì cái phim này nếu các bạn chụp thì hãy chụp sau khi chúng ta làm xong tất cả các xét nghiệm khác. Lấy ví dụ là bệnh nhân đã nội soi dạ dày rồi thì sau đó các bạn nên cho bệnh nhân chụp phim CT hoặc PET-CT. Sau đó nếu các bạn mà còn nghi ngờ hoặc đánh giá thêm cái gì đó thì các bạn hãy cho bệnh nhân chụp phim X-quang thực quản dạ dày cản quang để đánh giá cái hình dáng của dạ dày, đánh giá cái sự lưu thông qua môn vị. Thế rồi trong những trường hợp mà không làm được các xét nghiệm trên, ví dụ bệnh nhân quá yếu, chúng ta không đưa đi nội soi được, cũng không chụp CT được, thì chúng ta cho bệnh nhân chụp phim X-quang thực quản dạ dày cản quang để chúng ta đánh giá. Tiếp theo là chúng ta nói đến các yếu tố nguy cơ. Thì đây tôi đã chia thành 4 cái màu khác nhau, từ cao, trung bình, thấp đến rất thấp. Cái yếu tố cao gồm các gì? Đó là polyp tuyến gia đình nha. Thứ hai nữa là các khối u tuyến của dạ dày và loạn sản mức độ cao ở dạ dày. Yếu tố trung bình có cái gì? Viêm teo niêm mạc dạ dày, truyền sản của dạ dày, nhiễm vi khuẩn HP và hội chứng Lynch 2. Hội chứng Lynch 2 như thế nào thì tôi đã nói trong bài ung thư đại tràng rồi, các bạn xem lại. Yếu tố thấp có gì? Có cắt gần hoàn toàn dạ dày. Có gì nữa? Có thiếu máu ác tính, có hút thuốc lá, có hội chứng Peutz-Jeghers, có cái bệnh Menetrius. Menetrius là cái bệnh gì? Tăng sản cái nếp niêm mạc làm cho phì đại cái nếp niêm mạc ở dạ dày. Và và cái yếu tố nguy cơ nữa là những cái bệnh nhân là nam giới trên 66 tuổi nha, người ta nghiên cứu như thế đấy. Chúng ta sẽ thừa hưởng những cái thành quả của những cái công trình nghiên cứu rất lớn của Nhật Bản và cũng như là thế giới. Thế rồi cái yếu tố nguy cơ thấp đó là tiêu thụ quá mức cái rượu và hamartomas là cái u của cái mô thừa nha. Đây là một dạng u lành. Và ăn nào, đồ uống nào là ăn nhiều muối này, đồ hun khói này, rồi là đồ lên men nha. Và những cái thứ này thì ở Việt Nam rất phổ biến. Và cái polyp tăng sản.
Nếu như các bạn nào mà có người nhà, gia đình, người quen mà có những cái yếu tố nguy cơ này thì hãy khuyên bệnh nhân nhé, khuyên bệnh nhân đi thám sát, và người ta gọi là screen nhé, hàng tháng theo định kỳ 3 tháng, 6 tháng nếu đã rơi vào cái yếu tố nguy cơ này. Thế chúng ta tiếp tới chúng ta sẽ chẩn đoán cái giai đoạn như nào. Trong cái phần ung thư đại cương tôi đã nói rõ rồi, nếu có các tư liệu chúng ta chẩn đoán TNM thì chúng ta chẩn đoán TNM. Nếu chúng ta không có TNM thì chúng ta sẽ chẩn đoán theo lâm sàng như nào. Các bạn vui lòng xem lại bài ung thư đại cương. Thế ở đây giả sử nhá, mà hầu hết ở tuyến trên người ta đã có những cái tia để chẩn đoán TNM rồi, thì chúng ta sẽ bước vào chẩn đoán như sau. T1 tức là gì? Là xâm lấn không quá lớp hạ niêm mạc. Thế người ta chia thành T1A là tới lớp niêm mạc thôi, và T1B là tới hạ niêm mạc. T2 là xâm lấn tới lớp cơ nhưng không quá lớp cơ. T3 là xâm lấn tới lớp hạ niêm mạc nhưng không quá lớp hạ niêm mạc. Và T4 thì chia thành hai loại. T4A tức là xâm lấn tới lớp thanh mạc nhưng không vượt quá nó. Và T4B là phải xâm lấn tới các cấu trúc hoặc cơ quan khác ngoài dạ dày. Đó, lấy ví dụ xâm lấn vào gan, xâm lấn vào dây chằng tròn, và xâm lấn khác với di căn như thế nào thì phần ung thư đại cương tôi sẽ nói sau. Thế rồi ở trong AGC8 thì người ta chia thành TX, T0 và TIS. Còn Hiệp hội ung thư Nhật Bản thì người ta không chia này. Rồi M1 tức là gì? M1 là có di căn xa. Cứ có di căn xa là đương nhiên là M1. Ví dụ di căn đến phổi, xương, gan. Và các bạn chú ý là nếu chọc dịch ổ bụng mà có dương tính với tế bào ung thư nhá, thì người ta cũng chia thành M1. Hoặc là di căn đến những cái hạch mà không phải hạch vùng của dạ dày thì cũng gọi là M1. Hạch vùng như nào tí nữa tôi trình bày sau. Chúng ta sẽ nói về hạch. Thế trước mổ nhá, người ta chia thành trước mổ và sau mổ. Thì trước mổ thì chia thành hai loại, N0 và N cộng. N cộng tức là gì? Là có nghi ngờ di căn hạch, và N0 là không thấy di căn hạch. Chứ còn để đếm bao nhiêu hạch trước mổ thì rất là khó. Rồi sau mổ thì người ta sẽ viết hạch và người ta sẽ đếm và chia như sau. N1 là di căn 1 đến 2 hạch. N2 là 3 đến 6. 3A là 7 đến 15 và 3B là từ 16 hạch trở lên. Và ví dụ như cái bệnh nhân này, nhóm hạch số 4 tôi đã viết được 9 hạch rồi. Và trong 9 cái hạch này khi người ta mang ra người ta làm giải phẫu bệnh thì trong đó có bao nhiêu hạch di căn thì người ta sẽ cộng với các hạch khác nữa để ra cái kết quả chẩn đoán hạch cuối cùng. Và đây là cái hạch vùng và tôi bắt đầu trình bày cho các bạn chú ý này. Hạch vùng chia thành 3 cái chặng. Chặng thứ nhất là chặng nông từ 1 đến 7. Chặng thứ hai là chặng giữa hay chặng trung gian từ 8 đến 12. Và chặng sâu là chặng hạch từ nhóm hạch số 13 trở đi. Nhớ cho tôi nhé. Và lý do tại sao như thế? Lý do bởi vì càng gần dạ dày thì càng nông. Hạch thứ nhất là nhóm hạch số 1 là bờ phải của tâm vị. Nhóm hạch số 2 là bên bờ trái của tâm vị. Nhóm hạch số 3 chia thành 3A và 3B là dọc theo bờ cong nhỏ. Thế 3A là dọc theo nhánh thứ hai của động mạch vị trái khi ăn vào dạ dày. 3B là dọc theo nhánh thứ hai trở đi của động mạch vị phải đi vào dạ dày ở bờ cong nhỏ. Nhóm hạch số 4 thì chia thành nhiều loại sau. 4SA tức là ở phía trước của dạ dày và dọc theo các động mạch vị ngắn nhé, chi phối cho vùng đáy vị. 4SB là dọc theo các động mạch vị mạc nối trái ở bờ cong lớn. 4SD là dọc theo các động mạch vị mạc nối phải từ nhánh thứ hai trở đi của động mạch vị mạc nối phải. Nhóm mạch số 5 là ở bờ trên môn vị. Nhóm mạch số 6 là bờ dưới môn vị, và đương nhiên rồi nó cũng phải đi theo động mạch. Ví dụ mạch số 6 thì đi theo cái thân và nhánh thứ nhất của động mạch vị mạc nối phải ở dưới môn vị. Nhóm mạch số 7 là nhóm mạch dọc theo động mạch vị trái nha. Rồi đến chặng hạch trung gian số 8
là mạch trước, sau dọc theo động mạch gan. 8A là trước, 8P là sau. Nhóm mạch số 9 là nhóm mạch của động mạch thân tạng. Nhóm mạch số 10 ở rốn lách. 11 thì chia thành 11P và 11D dọc theo động mạch lách. Thế 11P là gì? Là tính từ cái chỗ bắt đầu của động mạch lách tới điểm giữa của cái thân tụy. Và 11D thì 1/2 còn lại. Nhóm mạch số 12 chia thành 12A là dọc theo động mạch gan riêng. 12P tức là dọc theo tĩnh mạch cửa portal. Và nhóm 12B tức là dọc theo ống mật chủ bai nha. Thế nhóm mạch 13 tức là sau đầu tụy và ống đại tràng. Nhóm mạch 14 dọc theo động mạch treo chằng trên và tĩnh mạch treo chằng trên. Nhóm mạch số 15 là dọc theo động mạch đại tràng giữa. Và nhóm mạch số 16 là dọc theo động mạch chủ. Thế ta có cái gì? 16A là ngay khe hoành. 16A1 nhá, ngay khe hoành. 16A2 từ thân động mạch tạng này đi tới hết cái nhánh tĩnh mạch thận trái. 16B1 là từ tĩnh mạch thận trái tới bờ trên của động mạch treo chằng dưới. Và 16B2 là từ bờ dưới của động mạch treo chằng dưới cho tới chỗ chia đôi của động mạch chủ bụng. Tiếp theo, động mạch số 17 là động mạch ở mặt trước của tụy, ở đầu tụy nhưng phải sau bao tụy. Động mạch số 18 là cái nhóm hạch số 18 là nhóm mạch cũng là mặt trước dưới bao tụy nhưng ở dọc theo bờ dưới của tụy. Nhóm mạch số 19 là chủ yếu tập trung ở theo cái động mạch dưới hoành. Và nhóm mạch số 20 là nhóm mạch bao quanh cái thực quản đoạn bụng ở khe hoành. Rồi tiếp cho các ung thư ở khớp nối thực quản dạ dày thì người ta viết đến cái nhóm hạch là 110 trên khe hoành quanh thực quản. 111, 112 là những hạch bên phải bên trái mà cách xa thực quản ở trong trùng thất. Tất cả những cái hạch này người ta gọi là hạch vùng nhá. Còn nếu di căn ra ngoài những cái hạch này thì người ta sẽ tính là di căn xa. Làm ơn hãy nhớ cho tôi như vậy. Rồi tiếp theo người ta sẽ phân chia TNM như thế nào? Có 3 loại nha. C, P và F. C là chẩn đoán clinical là lâm sàng. P là chẩn đoán giải phẫu bệnh và F tức là chẩn đoán cuối cùng. Thế C tính bằng từ khi chúng ta khám lâm sàng, chúng ta cho bệnh nhân chụp CT, siêu âm nội soi vân vân cho đến khi chúng ta mổ ra, chúng ta thám sát bằng mắt thường. P là chúng ta làm giải phẫu bệnh, làm mẫu bệnh học. Và F nếu có sự mâu thuẫn giữa chẩn đoán lâm sàng và chẩn đoán giải phẫu bệnh thì lúc đó hai cái nhà này sẽ ngồi lại và hội chẩn với nhau và đưa ra cái kết luận cuối cùng cho bệnh nhân gọi là F. Thế C thì người ta sẽ cũng chia thành các giai đoạn như thế nào? Giai đoạn 1 nhá. Giai đoạn 1 để chia thành gì? N0 M0 đương nhiên rồi. T1 T2. T1 T2 N0 M0 là giai đoạn 1. Đó. Còn nếu có N dương tính và T3 trở lên là giai đoạn 2. Thế rồi giai đoạn 4 người ta chia thành 4A và 4B. Ở đây người ta chia thành 4A khi nào? Khi có xâm lấn vào các tạng xung quanh thì người ta chia luôn là giai đoạn 4A. Và khi có di căn nhá, khi có di căn xa thì người ta chia thành 4B. Rồi sau khi mổ xong làm giải phẫu bệnh thì nếu có di căn xa, đương nhiên rồi, giai đoạn 4 luôn, không phải bàn cãi. Nếu chỉ là N0 M0 hoặc T1 T2 mà có một hạch N1 thôi, N1 là 1 đến 2 hạch dương tính ung thư thôi thì là giai đoạn 1 nha. Tất cả các loại còn lại là chia thành giai đoạn 2 và giai đoạn 3. Tại sao lại như thế? Giai đoạn 1 là chúng ta sau khi mổ xong chúng ta theo dõi bệnh nhân thôi, không phải hóa chất xạ trị gì. Còn giai đoạn 2 trở đi là chúng ta bắt đầu phải hóa chất cho bệnh nhân rồi. Thế rồi đến cái mục tiêu thứ 3 là chúng ta làm thế nào nắm được cái quy trình điều trị cho bệnh nhân ung thư dạ dày. Làm ơn học thuộc cho tôi đi, không còn cách nào đâu nhá. Thế gì? Cũng dễ nhớ thôi, các bạn là làm như sau. Nhớ cho trong đầu là có M1 không? M1 tức là di căn xa rồi.
Nếu không có M1 tức là M0 thì làm như sau. Chia thành hai loại, N0 hay N cộng. Đó, tức là có hay không có di căn hạch. T1 hay là T2 nha. Hai cái màu tôi để khác nhau này. Thế nếu là T1 thì là T1A hay là T1B nha. Nếu là T1A tức là xâm lấn ở lớp niêm mạc thôi, thì hỏi trong đầu là bệnh nhân có cắt được qua nội soi dạ dày thực quản không nhá. Nhớ cho tôi là nội soi dạ dày thực quản và cắt khối u dạ dày, chứ không phải là cắt nội soi tức là phẫu thuật nội soi đâu. Ở đây là cắt nội soi tức là cắt qua nội soi dạ dày thực quản. Có cắt được không? Nếu cắt được đấy thì là cắt. Mà sau khi cắt xong thì đánh giá xem là cái diện cắt của mình nó có triệt căn không. Mà nếu triệt căn ấy, tức là ở mức độ A, mức độ B, AB thế nào tí nữa tôi nói sau. Nếu có thì chúng ta theo dõi tiếp cho bệnh nhân. Còn nếu không cắt được qua nội soi thì chúng ta chuyển cho chúng tôi nhé. Chuyển cho chúng tôi để chúng tôi cắt dạ dày cho bệnh nhân. Đó. Hoặc là cắt nội soi xong rồi nhưng cái diện cắt thì chỉ là ecrazy thôi. Đấy, thì là cũng chuyển cho chúng tôi luôn. Thế nếu như mà ở bệnh nhân già yếu mà không cắt được dạ dày thì cũng chỉ quan sát, theo dõi bệnh nhân thôi nha. Thế rồi ở giai đoạn CT1B tức là xâm lấn tới hấp hạ niêm mạc rồi thì chuyển cho chúng tôi để chúng tôi cắt dạ dày cho bệnh nhân. Thế rồi nếu có hạch dương tính, tức là trước mổ hoặc là chẩn đoán lâm sàng chúng ta thấy bệnh nhân có dương tính với hạch, hoặc là giai đoạn CT2 trở lên thì chúng ta bắt đầu phải đưa ra kế hoạch để cắt dạ dày tiêu chuẩn cho bệnh nhân. Thế rồi nếu là CT1 N cộng nhá, thì chúng ta cũng cắt dạ dày và vét hạch tiêu chuẩn. Tiêu chuẩn như thế nào thì tôi nói sau. Thế rồi CT2 trở lên thì phải hỏi trong đầu, đánh giá trên bệnh nhân xem là bệnh nhân có những cái hạch lớn nào không nhá. Bốc khi là những cái hạch thành chùm, hạch lớn ấy, dọc theo động mạch chủ không. Nếu không có thì chúng ta cắt dạ dày vét hạch D2. Còn nếu có thì xem xét hóa xạ trị tiền phẫu, sau đó vét hạch D2, cắt dạ dày và vét luôn cái hạch chùm đó dọc theo động mạch chủ. Thế rồi nếu là M1 thì đánh giá xem là có 3 cái loại không nhá. 3 cái loại tôi đề đây rồi, 3 loại gì? Có phải là M1 vào N16 không? 16A2, 16B1 không? Có phải M1 vào gan mà gan này có thể cắt được không? Mà có phải M1 tức là di căn xa và chọc dịch của bụng hoặc phúc mạc khu trú không? Đấy. Nếu có thì chúng ta đánh giá tiếp. Đánh giá cái gì? Xem là bệnh nhân có các yếu tố khác mà không điều trị triệt căn được không nhá. Nếu không có thì chúng ta xem xét cái gì? Nếu là cái nhóm hạch di căn vào nhóm hạch số 16 này thì như lúc nãy hóa xạ trị trước mổ, sau đó cắt dạ dày, vét hạch D2 và vét luôn cái đống hạch này. Nếu di căn vào gan mà cắt được và không có cái yếu tố khác làm cho bệnh nhân không còn triệt căn thì có thể tiến hành cắt gan kèm theo nhá. Nhưng cái này người ta cũng gọi là weekly, tức là ít khuyến cáo. Rồi nếu là di căn phúc mạc mà chọc dịch dương tính với tế bào ung thư hoặc là di căn khu trú ở phúc mạc thì cũng xem xét hóa trị tiền phẫu cho bệnh nhân nhá. Rồi sau đó cắt dạ dày, nhưng người ta cũng ít khuyến cáo. Nếu có các yếu tố làm cho bệnh nhân không điều trị triệt căn được nữa, tôi lấy ví dụ cách đây vài tháng có bệnh nhân vừa có ung thư phổi vừa có ung thư dạ dày, thế mà có người lại ghi là xem xét điều trị triệt căn cho bệnh nhân để gửi cho chúng tôi điều trị đó. Thế thì cần phải học lại quy trình điều trị, phác đồ điều trị cho bệnh nhân nhá. Rồi với những cái bệnh nhân này thì thì nên là điều trị hóa chất, xạ trị và những cái chăm sóc giảm nhẹ tốt nhất cho bệnh nhân. Chỉ phẫu thuật khi nào khi xảy ra các biến chứng, người ta gọi là phẫu thuật giảm nhẹ cho bệnh nhân thôi. Hoặc là cái yếu tố khác, lấy ví dụ di căn xương, di căn phổi
thì không có mổ máy gì hết nhá, chỉ mổ khi nào khi có các biến chứng thôi. Người ta cũng nói luôn cắt dạ dày mở rộng cũng là không cần thiết, cắt giảm thể tích dạ dày cũng không được khuyến cáo nha, nhớ cho tôi như thế. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đánh giá thế nào là cắt nội soi. Thế gì? Nhớ cho tôi thế này, muốn cắt được nội soi thứ nhất là phải T1A, thứ hai là không có hạch di căn, và thứ ba là phải cắt được cả khối và đảm bảo diện cắt là âm tính. Thế gì? Người ta đưa ra các chỉ định sau. Chỉ định tuyệt đối là cho cắt niêm mạc và cắt dưới niêm mạc. Thế cắt niêm mạc là thế nào? Vui lòng xem lại nhé. Cắt dưới niêm mạc, cắt niêm mạc là như thế nào thì xem lại bài ung thư đại tràng tôi đã nói rồi. Thế chỉ định cho những cái trường hợp ung thư gì? Biệt hóa mà không phải thảy loét và đường kính là gì? Nhỏ hơn 2 cm, và đương nhiên rồi là T1A. Đó, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục nha. Cái chỉ định cho cắt dưới niêm mạc tức là cũng phải là cái dạng biệt hóa, không phải thảy loét mà đường kính có thể là lớn hơn 2 cm. Thế rồi cắt nội soi mở rộng là người ta mở rộng cho gì? Có thể là thảy loét nhưng người ta vẫn đang nghiên cứu nha, chưa có kết quả rõ ràng đâu nên người ta chưa cho áp dụng một cách quy trình. Và chỉ định tương đối cho gì? Cho những trường hợp mà có hạch dương tính, lâm sàng hạch dương tính nhưng không thể cắt dạ dày được mà vẫn T1A thì gì? Đấy, thì là cắt qua nội soi và theo dõi bệnh nhân. Thế còn những cái dạng mà đã tái phát sau khi cắt nội soi rồi thì làm ơn chuyển cho chúng tôi đi, đừng cố nữa nhá. Mặc dù đây người ta cũng hướng dẫn nhưng mà đừng cố nữa, chuyển cho chúng tôi để chúng tôi cắt dạ dày đi, nếu bệnh nhân còn cắt được. Còn nếu không cắt được dạ dày mà do bệnh nhân yếu thì cũng cắt qua nội soi lại thì cắt. Thế rồi đánh giá mức độ triệt căn sau cắt như nào, chia thành 3 mức ABC. A tức là gì? Đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn tuyệt đối nhá, và diện cắt âm tính. B tức là gì? Không đáp ứng được cái tiêu chuẩn là dạng biệt hóa mà là dạng không biệt hóa và có diện cắt âm tính. Và C tức là không đáp ứng được cả A và B. Tiếp theo là chúng ta đưa ra các phương pháp phẫu thuật. Thì có hai loại, cắt triệt căn và không triệt căn. Thế cắt triệt căn thì chia thành hai cái loại lớn, đó là cắt dạ dày tiêu chuẩn và không tiêu chuẩn. Không tiêu chuẩn thì chia thành hai cái loại là cắt cải biên, modified, và extended, tức là cắt dạ dày mở rộng. Thế còn không triệt căn thì chia thành cái loại palliative, tức là giảm nhẹ, và reduction là cắt giảm thể tích. Thế rồi cắt dạ dày tiêu chuẩn là thế nào? Tức là cắt ít nhất là 2/3 dạ dày và vết hạch D2. Nhớ cho tôi, sách ở Việt Nam vẫn hướng dẫn là từ 3/4 trở lên, nhưng Hiệp hội Ung thư Nhật Bản người ta nói ít nhất là 2/3 nha. Cho tất cả các giai đoạn nào mà còn điều trị triệt căn được, cứ tiêu chuẩn là tương như thế, ít nhất là 2/3 và vết hạch D2. Thế còn là không tiêu chuẩn thì cái mức độ vết hạch, mức độ cắt dạ dày sẽ thay đổi tùy thuộc vào tình trạng bệnh nhân. Với cái dạng cắt cải biên thì là mức cái độ cắt dạ dày sẽ giảm xuống, vết hạch cũng giảm xuống, mà cắt dạ dày cũng giảm xuống. Thế rồi tiếp theo là cắt dạ dày mở rộng nhá. Cái loại cải biên này thì người ta vẫn đang nghiên cứu đấy. Thế còn về tương lai thì có giá trị như thế nào người ta sẽ tiếp tục người ta đưa vào quy trình sau. Còn tính tới thời điểm 2020 này thì người ta vẫn đang nghiên cứu. Thế cắt dạ dày mở rộng tức là gì? Mức độ cắt cũng tăng lên, tức là cắt cả các cơ quan bị xâm lấn. Mức độ vết hạch cũng tăng lên, ví dụ D2 cộng. D2 cộng như thế nào thì nữa tôi nói sau. Thế còn giảm nhẹ là gì? Phẫu thuật giảm nhẹ áp dụng chỉ định cho những trường hợp có biến chứng của ung thư dạ dày, ví dụ hẹp môn vị, ví dụ chảy máu, ví dụ thủng. Thì mục đích là để cứu sống tính mạng bệnh nhân. Còn phẫu thuật cắt giảm thể tích dạ dày thì người ta cũng không khuyến cáo nhé. Tức là gì? Là cắt dạ dày cùng với khối u mà không để điều trị triệt căn, mà cũng không phải để điều trị các biến chứng của ung thư dạ dày. Thế rồi làm thế nào để chúng ta chọn cái diện cắt,
cái mức độ cắt của ung thư dạ dày như nào. Thầy muốn cắt cái gì thì cắt, phải đảm bảo gì? Đảm bảo cái diện cắt là âm tính với tế bào ung thư. Thế rồi có rất nhiều các tiêu chuẩn đưa ra. Đấy, nào là trên 2 cm như thế nào, trên 3 cm như thế nào. Nhưng gì? Nhưng nhớ cho tôi là không đảm bảo được các yếu tố đấy, không đánh giá được, rất khó để đánh giá. Thì cứ trên bờ trên của khối u 5 cm nha, nhớ là 5 cm. Và nếu như cắt phần dưới thì là dưới môn vị 1,5 đến 2 cm. Nhớ cho tôi là như vậy. Chọn mức độ cắt, còn đảm bảo gì? Đảm bảo cái diện cắt phải có máu nuôi dưỡng, chứ không nối vào làm sao mà liền được. Và phải đảm bảo cả TNM. TNM như thế nào? Như sau. Thế để cắt triệt căn, phải nhớ trong đầu là phải có những cái nguyên tắc như sau. Thứ nhất là phải cắt dạ dày. Cắt dạ dày đảm bảo triệt căn như thế nào thì nó nói sau. Thứ hai là phải vết hạch. Mức độ vết hạch triệt căn như thế nào thì nữa nói sau. Và gì? Phải cắt cái mạc nối lớn, mạc nối nhỏ, và cắt được các cơ quan mà xâm lấn ung thư xâm lấn vào. Đảm bảo gì? Đảm bảo sau khi cắt xong thì tất cả các diện cắt đó phải đảm bảo diện cắt R0 là âm tính với tế bào ung thư thì mới đảm bảo được yếu tố triệt căn. Thôi rồi cắt dạ dày như thế nào nhá? Người ta chia thành hai loại, rất nhiều loại nhưng tôi tóm lại thành hai loại sau. CT1N0 thì có cắt đoạn dạ dày hoặc cắt dạ dày tại chỗ. Cái loại này người ta vẫn đang nghiên cứu. Thế còn cứ CT2 trở lên hoặc có dương tính với N, đấy, hoặc là nghi ngờ di căn ung thư vào hạch thì cắt dạ dày tiêu chuẩn luôn. Tức là gì? Cứ trên bờ trên khối u là 5 cm. Đó, có các loại sau. Cắt phần dưới dạ dày, phương pháp cắt toàn bộ dạ dày, phương pháp cắt phần trên dạ dày, hoặc là cắt thực quản kèm theo. Thế vết hạch như thế nào? Hạch, chặng hạch N1 là từ 1 đến 7 tôi nói rồi, N2 là từ 8 đến 12, N3 là trở lên nhá, từ 13 trở lên. Thế D1 là thế nào? Tôi để cái dấu ngoặc vuông này là thế này này. Tức là vét một số hạch trong cái nhóm hạch N1 nhá. Cái nhóm hạch, cái chặng hạch nông. Thế rồi D2 là thế nào? D2 là vết hạch D1 đấy, cùng với một số nhóm hạch ở trong cái chặng hạch trung gian N2. Và D3 là D2 cộng, bây giờ người ta không gọi là D3 nữa, người ta là D2 cộng nha. Là D2 cộng với một số hạch trong nhóm hạch sâu N3. Thế rồi D1 cộng là nào? D1 chỉ định cho CT1A N0, D1 cộng CT1B N0. Còn D2 tức là cứ hạch dương tính với ung thư thì vết hạch D2 là vết hạch tiêu chuẩn nha, hoặc là CT2 trở lên, nhớ cho tôi là như vậy. Thế còn nếu mà muốn thay đổi tùy thuộc vào bệnh nhân thì đó là tùy thuộc vào cái cách thức chúng ta phẫu thuật làm thế nào phù hợp nhất với bệnh nhân. Nhưng nếu đã nói về mặt quy trình đấy, tiêu chuẩn thì chúng ta phải đảm bảo theo cái phác đồ điều trị như thế này. Thế rồi cắt mạc nối lớn, cắt mạc nối nhỏ để làm gì? Mục tiêu chúng ta lấy hết những cái hạch ở trong mạc nối này. Mà thầy Đỗ Đức Vân đã nói rồi, những cái hạch này giống như những hạt cơm mà rơi trên tấm chiếu, mà chúng ta mong muốn là chúng ta nhặt từng hạt cơm đấy rất khó. Do đó để muốn lấy hết những cái hạch này thì làm ơn hãy cắt bỏ hết mạc nối lớn và mạc nối nhỏ đi nha. Và đương nhiên rồi, cắt bỏ cơ quan xâm lấn vào để đảm bảo diện cắt R0. Rồi bây giờ chúng ta gì? Các phương pháp mà cắt điều trị triệt căn dạ dày hay là cắt dạ dày triệt căn cùng theo vết hạch như thế nào? Ở đây có cắt phần dưới dạ dày nhá. Thế vết hạch D2 là thế nào? Vết hạch D2 là có nhóm hạch số 12A và 11P. Tuy nhiên với ung thư dạ dày mà chúng ta phải cắt toàn bộ dạ dày thì D2 lúc này là gì? Phải vét tới 11D, 12A, 11D nhá. Cũng như vậy, cắt phần trên dạ dày chỉ áp dụng cho C, T1B thôi nhá. D1 cộng là chúng ta phải vét D1 cộng. Thế D1 cộng là thế nào? Là vét hạch 8A, 9 và 11P. Cắt đoạn dạ dày bảo tồn môn vị tương tự như vậy, D1 cộng là phải vét hạch số 8A và số 9. Đó. Với mức độ cắt dạ dày khác nhau thì mức độ D2 khác nhau, mức độ D1 cộng cũng khác nhau. Rồi,
Bây giờ chỉ định mổ nội soi hay mổ mở nào? Mổ nội soi thì chỉ đấy cho trường hợp giai đoạn 1, T1, T2 và N0, tức là không nghi ngờ di căn hạch, thì chúng ta làm nội soi. Hoặc là nội soi cho trường hợp cắt phần dưới dạ dày thôi. Thế còn nếu đã chỉ định mổ mở thì cho các trường hợp sau: hoặc là CT3 trở lên, hoặc là N dương tính, hoặc là các loại hình cắt dạ dày sau: cắt đoạn dạ dày, cắt phần trên dạ dày hoặc cắt toàn bộ dạ dày thì làm ơn mổ mở nhé. Người ta cũng hướng dẫn rồi, không cố làm nội soi làm gì. Thế rồi các loại điều trị hoặc là các loại cắt dạ dày không triệt căn, lúc nãy tôi nói rồi. Thứ nhất là phẫu thuật giảm nhẹ. Thứ nhất là gì? Điều trị cái dạng này người ta gọi là dạng nối vị tràng nhé, điển hình là nối chữ phi thế này. Đó. Thế rồi gần đây người ta nghiên cứu là nối vị tràng kèm theo gì? Cắt một phần dạ dày hoặc cắt hoàn toàn dạ dày đi, loại bỏ cái khối u ra. Thì người ta cũng đang thấy là cho kết quả tốt. Cái loại tiếp theo là mở thông ruột non nuôi dưỡng hoặc mở thông dạ dày nuôi dưỡng. Mỗi cái phần này chúng ta sẽ có những cái bài riêng để nói sau. Cắt giảm thể tích dạ dày nhá. Trên đây chúng ta còn các loại nữa điều trị biến chứng. Tiếp từ đây là thủng nhá. Khối u thủng ra, đây là một bệnh nhân 85 tuổi thủng ở khối u bờ cong lớn, tôi đã phải làm dẫn lưu Newman cho bệnh nhân. Sau đó bệnh nhân cũng ổn định ra viện nhưng không cắt được dạ dày nữa rồi. Hoặc là chúng ta vẫn phải cắt dạ dày ở những trường hợp gì? Chúng ta không điều trị các kiểu trên này được nữa. Ví dụ bệnh nhân gì? Có chảy máu ồ ạt, chúng ta bắt buộc chúng phải cắt dạ dày để cứu sống tính mạng bệnh nhân nhá, không có cách nào khác đâu. Cái dạng thứ hai là cắt giảm thể tích dạ dày. Ở phía trước chúng ta nói rồi, tức là tất cả các mức độ cắt dạ dày, phương pháp cắt dạ dày bên trên chúng ta đều áp dụng, nhưng không vì mục đích triệt căn, cũng không vì bệnh nhân có biến chứng nữa. Dạng này người ta cũng không khuyến cáo. Tiếp theo là chúng ta nối phục hồi lưu thông tiêu hóa như thế nào sau cắt dạ dày. Thế thì có cái ông là ông tên là ông Binrod, ông có công là ông nhóm hai cái nhóm lại chia thành Binrod 1 và Binrod 2. Thế Binrod 1 điển hình là phương pháp Peang, tức là nối mỏm dạ dày với tá tràng nhá. Phương pháp Binrod 2 gồm có phương pháp sau. Phương pháp Polia là nối toàn bộ cái mỏm dạ dày này với hõng tràng. Finsterer là đóng bớt một phần dạ dày lại và nối với hõng tràng. Và cái ông Brown này, ông nghĩ ra cái trò là gì? Nối quay tới và quay đi để hạn chế cái biến chứng quay tới bởi hai cái phương pháp phía trước này. Rồi sau đó là có cái phương pháp là Ruang's Y nhá. Ruang's Y là nối theo hình chữ Y, Rules và Y. Đó, ngày xưa có một cái thầy ở Pháp về nhá. Thầy nói cho tôi biết cái này chứ trước đó tôi cũng không biết cái này. Và tôi đi hỏi khắp nơi cũng không ai biết. Cuối cùng thầy đi học ở Pháp về, thầy nói cho tôi biết. Rồi sau khi mổ xong rồi chúng ta sẽ phải quản lý điều trị bệnh nhân sau mổ nha. Cái bài quản lý điều trị bệnh nhân sau mổ tôi đã nói ở cái phần ung thư đại tràng rồi, các bạn vui lòng xem lại. Ở đây thì chú ý như sau. Thứ nhất là điều trị các bệnh nhân già yếu hoặc các bệnh kết hợp. Đấy, chúng ta không thể chăm chúng ta điều trị dạ dày được, mà bệnh nhân có tồn tại, có sống được, có vượt qua được cái kỳ mổ này hay không là do gì? Do chúng ta điều chỉnh tổng hòa các bệnh khác nữa. Có bệnh nhân chúng ta đã phải dùng bơm tiêm điện điều chỉnh huyết áp. Đấy. Rồi gì? IRAS nhá. Gần đây người ta rất nói nhiều về IRAS, nhưng Nhật Bản người ta cũng nói luôn rồi, chưa có xác định được đâu nhá. Và rõ ràng trên lâm sàng chúng tôi gì, có ca chúng tôi cho ăn sớm được, có ca không cho ăn sớm được. Do đó muốn guideline gì guideline, hướng dẫn thì hướng dẫn, nhưng phải phụ thuộc vào tình trạng lâm sàng của bệnh nhân. Và gì? Và đối với cắt dạ dày thì có một cái biến chứng điển hình, đó là hội chứng quay tới, mà các bạn cũng phải nắm được. Những cái bài này tôi sẽ trình bày sau. Thế rồi sau khi cắt dạ dày xong thì chúng ta sẽ hướng dẫn cho bệnh nhân ra viện. Chúng ta nói như nào? Đối với cái giai đoạn 1 thì bác ơi, bác đến kiểm tra 6 tháng thứ nhất nhé. Và sau đó thì có thể bác chỉ theo dõi thôi. Đấy, chứ bác không cần phải điều trị hóa chất đâu. Thế còn giai đoạn 2 trở lên đấy, thì bác là phải điều trị hóa chất rồi đấy nha. Và giai đoạn 4 rồi thì đương nhiên là người ta phải điều trị hóa chất rồi. Đấy, và sau gì? Sau đó chúng ta sẽ phải hướng dẫn cho bệnh nhân những cái nội dung mà chúng ta cần phải tiến hành sau khi mổ, khám lại như nào. Khám lâm sàng. Đấy, đo gì? Đo PS cho bệnh nhân, tức là tình trạng chức năng sống như thế nào. Đấy. Rồi gì? Đo cân nặng nhá. Kiểm tra máu với các marker ung thư và chụp CT siêu âm và nội soi.
Thế ở đây là cái mốc nha, 6 tháng một lần, nhưng nhớ cho tôi là tháng đầu tiên phải gọi bệnh nhân tới bằng được để kiểm tra. Vì trong vòng 3 tháng đầu nha, rất hay xảy ra tái phát ung thư. Làm ơn hãy động viên bệnh nhân đến giùm tôi. Còn đối với giai đoạn 2 trở lên thì cái mức độ sẽ gần hơn, mau hơn, là cứ 3 tháng một lần người ta kiểm tra. Các bạn có thể chụp lại cái hình này đấy, để các bạn làm cái tư liệu hướng dẫn cho bệnh nhân. Bài của chúng ta đến đây là tạm dừng. Đấy, mong các bạn là chăm chỉ học hành và nhớ cho tôi là phải phụ thuộc vào tình huống lâm sàng cụ thể, không thể áp dụng một cách máy móc trên bất cứ bệnh nhân nào. Và cuối cùng xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Chúc các bạn học tốt.